Loại phế vật này lúc còn sống thì chẳng có chút tác dụng nào, chỉ bằng sau khi bỏ mạng lấy tim ra cho người cần. Tô đại tiểu thư, tuy rằng bệnh nhân đã bỏ mạng, nhưng xin cô đừng hút thuốc ở đây. Anh nói rồi đấy, cô ta bỏ mạng rồi. Tôi hút điếu thuốc xem như là cho em gái tôi thắp nén hương, không được sao? Ai dám nói vợ tôi bỏ mạng? Hóa ra là cậu, thằng ở rể vô dụng. Chẳng phải đã đem cậu trục xuất khỏi Tô gia rồi sao? Sao còn dám quay lại? Tránh ra, người bỏ mạng không thể sống lại. Xin anh hãy nén bi thương, không có y đức. Anh không xứng làm bác sĩ. Tim người sống mà anh cũng dám khoét. Anh đang phạm pháp đấy, hiểu không? Đùa sao? Dựa vào thằng nhóc đầu xanh như cậu cũng dám ở trước mặt tôi bàn luận y thuật. Các người to gan thật đấy, dám bất kính với phán quan đại nhân. Đủ rồi, im lặng hết cho tôi, đừng cản trở tôi châm cứu. Tô Mạn, chẳng phải cô bỏ mạng rồi sao? Tôi thấy cô mong tôi bỏ mạng thì có. Viện trưởng Trần, chuyện này là sao? Nói, rốt cuộc là ai sai khiến anh làm vậy? Là Sở Vân Bằng, Sở thiếu gia. Cái gì? Là anh ta nói cô gái này không đáng để chữa trị nữa. Chi bằng móc tim cô ấy ra, cắt quả thận, đổi chút tiền tiêu. Vậy tờ giấy báo tử là anh làm? Tôi cũng là bị ép thôi. Đừng có giả bộ đáng thương với tôi. Nhận bao nhiêu tiền hối lộ rồi? Nói thẳng đi. Tim 5 vạn, thận 2 vạn, đây là 10 vạn. Mua đôi mắt của anh. Không, tôi không muốn. Muốn trách thì trách anh có mắt như mù. Tiêu Vân Thiên, anh làm gì vậy? Tờ giấy báo tử là do cô ký tên. Đồ ở rể như cậu còn dám lấy mạng chủ nhà. Chẳng phải các người đã đuổi tôi ra khỏi Tô gia rồi sao? Tiêu Vân Thiên, chắc chắn là có hiểu lầm gì đó. Tôi cũng bị lừa rồi. Sao tôi có thể hại chính em gái ruột của mình chứ? Cô đừng sợ, tôi sẽ không làm gì cô đâu. Vậy anh, tôi chỉ cần cô về Tô gia chuyển lời giúp tôi thôi. Lời gì? Về nói với bà lão nhà các người, bảo bà ta chuẩn bị nhiều quần áo ấm để qua mùa đông đi. 3 ngày sau, tôi sẽ khiến Tô gia các người từ hào môn biến thành ăn mày. Chồng, em lạnh. Không phải chứ, mình đã đuổi hàn độc cho cô ấy rồi mà. Vợ, em sao vậy? Em bị sốt sao? Chồng, cảm ơn anh đã diễn một màn kịch, cứu em. Diễn kịch? Đúng vậy, 7 năm trước, y thuật của anh bị phế. Là ông nội em và sư phụ anh đã định hôn ước cho chúng ta. Giờ đã 7 năm rồi. Ngoài việc bưng trà rót nước thì anh chỉ giặt quần áo nấu cơm. Sao có thể khôi phục sức mạnh được chứ? Anh, em nói sao thì là vậy đi. Vị tiểu thư mặc đồ đen đi cùng anh hôm đó, cô ấy là một vị thần y, phải không? Em nói vậy thì là vậy đi. Chắc là anh cũng không cho cô ấy được bao nhiêu tiền đâu. Để em về, phải cảm ơn người ta cho đàng hoàng mới được. Hay là anh mời cô ấy đến nhà đi, em xuống bếp mời ân nhân cứu mạng của em một bữa cơm nhé. Như vậy không hay lắm đâu. Sao lại không hay? Lẽ nào giữa hai người còn có bí mật gì giấu em sao? Sau lưng em làm chuyện mờ ám. Vợ, xin em nhìn rõ, anh trong sạch mà. Vậy thì làm theo lời em đi, mời người ta một bữa thật ngon, cũng coi như là chút lòng thành của em. Phán quan, tình hình của tập đoàn Thiên Thành đã nắm rõ rồi. Đừng úp mở, nói thẳng đi. Vâng, ngài muốn phu nhân làm chủ tịch tập đoàn. Chỉ cần đại hội cổ đông đồng ý là được. Vậy thì Tô gia, ai là cổ đông lớn nhất đứng sau vậy? Tập đoàn Tô gia kinh doanh bất chính trong nhiều năm, nhờ có sự ủng hộ của ông cụ Tề Đồng Thiên, gia tập tài phiệt tại Giang Thành mới có thể đi đến ngày hôm nay. Nếu ngài giúp ông Tề một việc, chắc chắn ông ấy sẽ giúp phu nhân lên vị. Được, vậy cô đi chào hỏi ông Tề trước, tôi sẽ đến sau. Đứng lại, anh là ai? Tôi còn chưa đi bẩm báo với ông Tề, anh đã dám tự ý xông vào Tề phủ. Tiêu Vân Thiên, chàng rể bị Tô gia trục xuất. Ra là thằng phế vật đó. Tôi không vào cũng được. Vậy cậu vào, gọi ông cụ Tề của các cậu ra đây.
Anh là cái thá gì? Anh cũng xứng sao? Anh nghĩ ông Tề của chúng tôi, mấy loại chó mèo hoang như anh đây, cũng có thể gặp được sao? Sao lại coi thường tôi vậy? Ông Tề của chúng tôi không gặp người dỗi việc. Đúng là hoàng đế không vội, thái giám vội. Các cậu đi bẩm báo một tiếng, có bỏ mạng được không? Láo xược, dám ăn nói với ông đây như vậy. Tôi nói cho anh biết, ở Tề gia, cho dù là một con chó cũng còn quý giá hơn anh. Thật thú vị, ngay cả một con chó cũng hoài phong như vậy. Đây không phải là thằng phế vật sao? Đến đây cầu cứu ông Tề sao? Cậu xứng sao? Các anh là ai? Tôi là thiếu gia Sở gia, Sở Vân Bằng. Cũng không lau mắt chó của cậu đi mà nhìn. Tôi còn tưởng là ai cơ chứ? Ra là công tử của Sở gia, một gia tộc hạng thấp. Anh cũng phải ở đây, ngoan ngoãn chờ cho tôi. Đồ khốn! Ồn ào cái gì? Đều đứng đây chờ cho tôi. Tôi vào bẩm báo một tiếng. Đã là ý của phán quan, vậy thì tôi nhất định dù bỏ mạng cũng không từ chối. Chỉ là một thỉnh cầu nhỏ. Không biết tôn giả có bẩm báo với phán quan không? Đương nhiên. Chuyện nhỏ này chỉ cần phán quan đồng ý, chẳng phải sẽ làm được trong phút chốc sao? Tề lão đại có thể yên tâm. Vậy thì tốt quá. Cái này không cần thiết. Chút tiền này đối với phán quan mà nói vốn dĩ không đáng là gì. Tôn giả hiểu lầm rồi. Đây là chút lòng thành kính dâng ngài. Tề lão, bên ngoài có hai người cầu kiến. Không thấy tôi đang bàn chính sự với tôn giả sao? Ai đến phá đám tôi vậy? Một người là thiếu gia Sở gia, người còn lại là Tiêu Vân Thiên, kẻ ở rể bị trục xuất khỏi Tô gia, đều đuổi hết ra ngoài cho tôi. Tề lão e rằng không biết, phán quan trước giờ luôn khiêm tốn. Thân phận thật sự của ngài ấy là... Gì? Thân phận của phán quan là gì? Cẩu nô tài, lập tức mời tiên sinh Tiêu Vân Thiên một cách cung kính nhất vào đây cho tôi. Vâng, tôi đi mời ngay. Đồ vô dụng như cậu cũng xứng gặp mặt Tề lão sao? Thật là làm trò hề cho thiên hạ xem. Nực cười đến phát điên lên. Tô Tình, còn 2 ngày nữa cô và người mẹ bạc tình bạc nghĩa kia sẽ phải ăn xin ngoài đường rồi. Bây giờ cô còn tâm trạng cùng với tên khốn đi đến đây này sao? Tiêu Vân Thiên, rốt cuộc anh là người như thế nào? Anh có thể tha cho chúng tôi được không? Biết sợ rồi. Vậy thì về nhà thương lượng với bà lão Tô đi, xem làm thế nào để xin lỗi tôi và Tô Mạn. Đừng đứng đây chờ nữa. Tề lão sẽ không gặp các người đâu. Tô Tình, cô ngốc nghếch vậy. Cậu ta còn có thể là ai? Cậu ta không phải là một tên phế vật hay sao? Cô còn sợ cậu ta? Tề lão có lời mời. Có phải đã quỳ nhầm người rồi không? Tôi ở đây này. Không sai, Tề lão mời chính là tiên sinh Tiêu Vân Thiên. Cái gì? Tề lão mời cậu ta? Không sai, Sở thiếu gia xin cứ tự nhiên. Tề lão chúng tôi hôm nay không tiếp khách không mời. Tiêu tiên sinh mời. Được, các người cứ chờ đấy cho tôi. Đồ phế vật thối tha. Tôi sẽ dạy cho các người một bài học. Phán quan ở trên, xin hãy cứu giúp 13 người già trẻ ở Tề gia chúng tôi. Alo, ai đấy? Nha đầu, cô đang ở đâu đấy? Mẹ, đã xảy ra chuyện gì vậy ạ? Cô còn mặt mũi hỏi ta? Cô có biết không, thằng con rể phế vật của cô muốn biến ta thành ăn mày đấy. Cái gì? Cô mau cút về đây cho ta. Mẹ làm sao vậy? 4 gia tộc lớn ở Giang Thành đã diệt 3. Lần trước may mà có Sở thiếu gia ra tay, chúng ta mới tránh được một kiếp. Bây giờ thằng chồng phế vật của cô lại còn nguyền rủa Tô gia chúng ta phá sản, biến chúng ta thành ăn mày. Thật là quá đáng. Mẹ, tối hôm đó con nghe ân nhân cứu mạng của con, cô Mặc Vũ nói Tô gia lần trước có thể thoát được một kiếp, không phải là Sở gia ra tay,
Vậy ở Giang Thành còn ai có thể hô mưa gọi gió như vậy? Con nghe nói là một vị ẩn sĩ giang hồ xưng là phán quan sinh tử. Toàn bộ 3 tỉnh Đông Nam, bất kỳ một vị đại quan hiển quý nào cũng phải kính phán quan 3 phần. Nếu đã như vậy, cô phải giữ mối quan hệ tốt với cô Mặc Vũ. Nói không chừng thông qua cô ta còn có thể kết giao được với phán quan đấy. Chỉ là hiện tại còn có một chuyện nữa, cô phải nói rõ ràng với ta. Mẹ nói đi. Tên chồng phế vật của cô khoác lác, nói đợi đến ngày ta thọ, khiến chúng ta từ nhà giàu thành ăn mày. Cậu ta thật là cả gan lớn mật. Mẹ, người bớt giận. Tiêu Vân Thiên, anh ấy chính là một kẻ ngốc nghếch thật thà, ăn nói vụng về. Hơn nữa, anh ấy nào có bản lĩnh đó chứ. Làm ta sắp tức điên lên rồi. Đây là muốn làm giảm tuổi thọ của ta. Mẹ, hay là thế này đi, bây giờ con sẽ gọi điện cho anh ấy, bảo anh ấy đến Tô gia xin lỗi người. Tề lão, sao lại hành lễ lớn như vậy? Ông và sư phụ tôi đều là bạn bè lâu năm rồi, không cần phải khách khí như vậy. Thật không ngờ, đệ tử của lão phán quan chính là ngài. Tề lão, có việc gì cần cầu xin? Thật là khiến ngài chê cười rồi. Năm ngoái, từ khi tôi cưới vợ mới xong, cả nhà chúng tôi trên dưới đều mắc phải một loại bệnh lạ. Cánh tay của tôi ngày càng run rẩy. Bây giờ ngay cả cầm đồ vật cũng cầm không vững nữa rồi. Mời Tề lão ngồi bên này. Tề lão, ông cảm thấy thế nào? Tiêu tiên sinh thật không hổ là phán quan sinh tử. Thật là khiến Tề mỗ tôi mở mang tầm mắt rồi. Còn có một việc, xin đừng trách tôi nhiều lời. Phán quan cứ nói, đừng ngại. Tề lão, vợ mới cưới năm ngoái của ông e rằng là trâu già gặm cỏ non nhỉ. Nói cách khác, cũng cách nhau 30 tuổi nhỉ. Tiêu tiên sinh thật là thần nhân mà. Là như vậy. Từ khi vợ trẻ của tôi vào cửa, cả nhà già trẻ chúng tôi đều mắc phải loại bệnh lạ này. Vốn dĩ trưởng tử muốn kế thừa gia nghiệp Tề gia của tôi cũng vì loại bệnh này mà qua đời rồi. Tôi đã đi khắp các danh y 4 biển, đều nói không biết, chưa từng thấy. Vốn tưởng rằng đại hạn của tôi sắp đến, không ngờ lại gặp được thần y ngài đây. Vậy cô vợ mới này của ngài họ gì, tên gì, là gia thế như thế nào? Từ tỉnh ngoài lưu lạc đến đây, tôi thương xót cô ta, giữ lại làm bảo mẫu. Sau này phu nhân của tôi qua đời, tôi mới cưới cô ta. Đáng thương cho cô ta. Tề lão, e rằng lúc đó đã để ý đến người ta rồi. Tôi biết. Tề lão, ngài còn trắng kiện lắm, nhưng trong vòng 3 tháng nhớ kỹ không được cùng phòng với cô ta nữa. Nếu không Hắc Long Chủy một khi tái phát, tôi cũng không cứu được ông. Dạ, tôi nhất định nghe theo ngài. Vậy Tô Mạn muốn làm tổng giám đốc của tập đoàn Thiên Thành, nhất định sẽ làm được. Phán quan, ngài vừa nói cả Tề gia chúng phải là Hắc Long Chủy. Đúng vậy. Hắc Long Chủy là chí âm chí thanh của trời, chỉ có thể được mang theo bởi thân thể chí dương. Nếu như tôi đoán không sai, vị phu nhân trẻ đẹp của Tề gia chính là thân thể chí dương. Năm xưa thứ hại bỏ mạng sư phụ của ngài lại chính là loại Hắc Long Chủy độc này. Hắc Long Chủy mà Tề gia chúng phải chẳng qua chỉ là Hắc Long Chủy sơ cấp, không làm bị thương được sư phụ tôi. Nhưng vị phu nhân Tề gia này nhất định có mối liên hệ mật thiết với sự ra đi của sư phụ tôi. Thuộc hạ hiểu rõ. Cô Mặc Vũ, cô đến rồi. Chồng, anh ngẩn người ra làm gì thế? Cô Mặc Vũ là khách quý của nhà mình đấy, mau lấy đôi dép lê cho người ta thay đi. Được. Không ngờ tới phán quan đại nhân lấy mạng người một cách quyết đoán, ở nhà lại dịu dàng như vậy. Cô Mặc Vũ, mau vào nhà đi, nếm thử tay nghề của tôi nhé. Vâng, đợi một chút, tiên sinh Tiêu đi trước đi. Cô để ý đến anh ấy làm gì? Cô mới là ân nhân cứu mạng của tôi. Nào cô ngồi đi, mau ngồi xuống.
Cô Mặc Vũ, hôm đó tôi từ cõi âm trở về, thật sự là nhờ có cô cả. Thật ra tôi cũng không làm gì nhiều, đều là nhờ có tiên sinh Tiêu cả. Cô Mặc Vũ khách sáo quá rồi. Vân Thiên nhà chúng tôi ấy mà, tôi còn lạ gì. Ngoài thật thà ra thì chẳng biết làm gì cả. Cô Mặc Vũ, nghĩ xem, y thuật của cô cao minh như vậy, chắc chắn là học từ cao nhân rồi nhỉ. Tôi đây quả thật chỉ là học một chút thôi, đều là học từ Phán Quan Sinh Tử đại nhân cả. Phán Quan Sinh Tử. Đúng vậy, Phán Quan Sinh Tử, bậc thầy của y học và chất độc, có thể tùy ý nắm giữ sinh tử của người khác. Ở Giang Thành chúng ta lại có nhân vật lớn như vậy cơ đấy. Đúng vậy, nhưng mà gì? Nhưng mà Phán Quan đại nhân thường ngày hành sự khá là kín đáo, không bao giờ khoe khoang với người ngoài, nên cô không biết cũng là điều dễ hiểu thôi. Vậy nếu có cơ hội, tôi có thể gặp mặt tiên sinh Phán Quan một lần được không? Cũng coi như là có phúc 3 đời rồi. Đương nhiên là được, sau này nhất định sẽ có cơ hội gặp mặt thôi. Vậy thì tốt quá. Chồng, anh đừng chỉ mải cắm đầu ăn một mình thế chứ, chúng ta cùng nhau kính cô Mặc Vũ một ly đi. Được thôi. Nào, không được đâu. Tôi sao dám để tiên sinh Tiêu rót rượu cho tôi chứ? Có gì mà không dám chứ? Chồng tôi không để ý mấy chuyện này đâu. Đúng không chồng? Đúng vậy, ở nhà chúng tôi, vợ tôi là nhất. Cô ấy nói gì là như vậy. Đến đây. Thật sự là làm phiền hai vị rồi. Cô Mặc Vũ đừng khách sáo mà. Thật ra chồng tôi trước đây cũng từng học y. Bình thường anh ấy chắc chắn rất ngưỡng mộ cô nhỉ? Vâng, anh ấy quả thật rất ngưỡng mộ tôi. Thật ra anh ấy vốn có cơ hội có thể trở thành một bác sĩ rất giỏi, nhưng sư phụ của anh ấy bị người ta ám hại. Anh ấy vì bảo toàn tính mạng chỉ đành tự phế bỏ y thuật. Đến ở rể Tô gia chúng tôi, đến nay đã hoang phế 7 năm rồi. Chắc hẳn bây giờ anh ấy đối với y thuật cũng là hoàn toàn không biết gì rồi. Vậy chị có từng nghĩ anh Tiêu đang âm thầm khôi phục không? Nếu như không phải vì tôi rất tin vào điều đó. Nhưng anh ấy vì chăm sóc tôi và tiểu bối, anh ấy đã rất lâu không luyện tập y thuật rồi. Cũng là làm khó anh ấy rồi. Anh Tiêu thật là người đàn ông tốt, có thể cùng với người đàn ông dịu dàng như vậy chăm sóc gia đình, kết hôn. Cô Tô thật là có phúc khí. Phúc khí gì chứ? Người hiền bị người khinh. Anh ấy đó chính là quá lương thiện, quá nhu nhược. Chồng, có đôi khi em thật sự hy vọng anh ở bên ngoài có thể cứng rắn một chút. Chúng ta ở Tô gia khắp nơi bị người ta chèn ép. Một người phụ nữ như em còn phải khắp nơi thay anh thu dọn tàn cuộc. Có đôi khi em nghĩ chi bằng em bỏ mạng cho xong. Tô tiểu thư, cô uống nhiều rồi. Vân Thiên, đến khi nào anh mới có thể để em ở Tô gia ngẩng đầu làm người đây? Vâng, những năm này để em đi theo anh chịu oan ức rồi. 3 ngày sau anh sẽ để em làm tổng giám đốc tập đoàn Dược phẩm Thiên Thành. Vâng, em làm gì vậy? Tô tiểu thư, đắc tội rồi, cô mau tỉnh táo lại đi. To gan. Mặc Vũ, cô đang làm gì vậy? Phán Quan đại nhân, năm đó ngài tự phế bỏ nghề y của mình, sức mạnh vẫn còn trong thời gian khôi phục, tuyệt đối không thể gần nữ sắc. Vớ vẩn, cần cô nhiều lời. Cơ thể của tôi không biết sao, nhưng mà đây là cô ấy bị người ta cho uống thuốc độc mãn tính trong một thời gian dài, bây giờ bị rượu kích thích, thúc đẩy độc tính mới biến thành như vậy. Chẳng lẽ sao có thể như vậy? Hổ dữ không ăn thịt con mà. Gia chủ Tô gia cùng với Sở Vân Bằng cùng nhau dùng thuốc hãm hại con gái ruột của mình. Lũ khốn kiếp này, tôi sớm muộn gì cũng khiến chúng nó máu trả máu. Tôi đây sẽ diệt Tô gia. Không thể kích động, cô về trước đi. Chồng, anh đã rất lâu không? Mấy năm nay để khôi phục công lực, mình vẫn luôn nhẫn nhịn. Thật sự là làm khó mình rồi. Chồng, được. Vợ, lần này anh sẽ hy sinh thân mình giải độc cho em. Vợ, anh về rồi đây. Quỳ xuống. Tôi là đến tìm vợ tôi. Hơn nữa, ngày hôm đó Tô gia các người chẳng phải đã cùng Tiêu Vân Thiên tôi ân đoạn nghĩa tuyệt, đuổi tôi ra khỏi Tô gia rồi sao? Các người có tư cách gì bảo tôi quỳ xuống? Tiêu Vân Thiên, em bảo anh trở về là để anh xin lỗi mẹ. Đây là thái độ gì của anh vậy? Vợ, em nghe anh giải thích. Nguyên rủa chúng tôi phá sản, còn bịa đặt ra câu chuyện đào tim mổ bụng để ly gián quan hệ giữa em và chị em. Anh thật sự khiến em quá thất vọng rồi. Ly gián? Đây là sự thật mà. Em gái, em đừng nghe tên ở rể này nói bậy bạ. Chị thật sự không có. Cô đúng là lành sẹo, nên quên đau rồi sao? Em thật sự nhìn lầm anh rồi. Tiêu Vân Thiên, không ngờ anh lại là loại người này. Được, từng người các người
đều coi tôi như tội nhân phải không? Các người cho rằng ngày đó 4 gia tộc lớn bị diệt thảm khốc, chỉ có Tô gia các người sống sót. Là ai đã giúp các người? Còn có thể là ai? Chúng tôi đều nghe nói rồi. Là ẩn sĩ cao nhân của Đông Nam Tam tỉnh, phán quan sinh tử, nương tay với Tô gia chúng ta. Nghe giọng điệu của anh kia, cứ như là anh giúp Tô gia chúng tôi vậy. Lúc trước thật không nên tin. Các người có thể ăn năn hối cải. Thằng ở rể bé nhỏ lại khoác lác rồi. Hôm nay tôi phải dạy dỗ cậu thật tốt. Đủ rồi. Chuyện của Tô gia chúng tôi tự giải quyết. Xin Sở thiếu gia tự trọng. Tiêu Vân Thiên, anh và em là vợ chồng bao năm, còn có cả tiểu bối nữa. Chỉ cần anh thu hồi lời nói đó. Hơn nữa trong tiệc mừng thọ của mẹ, trước mặt tất cả quyền quý Giang Thành, nói một tiếng xin lỗi, em sẽ đi theo anh, rời khỏi Tô gia, sống cuộc đời nghèo khó. Hai chúng ta sẽ không bao giờ bước chân vào Tô gia nữa. Em yêu anh. Yêu em thì hãy đồng ý với em đi. Vậy coi như đã nói xong rồi nhé. Cô muốn đi theo thằng ở rể này, chính là tay trắng rời đi. Một kim một chỉ cũng không được mang đi. Mẹ, con nói được thì làm được. Hay lắm, Tô tiểu thư thật có khí phách. Nếu tôi là thằng ở rể này, thật sự phải quỳ xuống cảm tạ trời xanh, có thể cưới được một người vợ tốt như cô, cam tâm tình nguyện vì cậu ta từ bỏ tài sản của Tô gia. Em gái, muốn cùng thằng ở rể này tay trắng rời đi, em đã nghĩ kỹ chưa? Tay trắng rời đi là không thể nào. Dù sao bây giờ tổng giám đốc của tập đoàn Thiên Thành đã là Tô Mạn rồi. Được rồi Vân Thiên, anh đừng nói bậy nữa. Anh không nói bậy. Tề lão giá Lâm, Tô gia chúng tôi thật vinh dự biết bao. Tập đoàn Thiên Thành kinh doanh bất chính, bà lão như bà làm tổng giám đốc. Tôi thấy tư duy của bà quá cũ kỹ rồi, nên đổi người mới thôi. Vậy theo ý của Tề lão thì sao? Một đám người hỗn láo trong Tô gia các người, chỉ có một người có thể đảm nhiệm vị trí tổng giám đốc. Tề lão, sẽ không phải là tôi chứ? Vị trí tổng giám đốc không ai khác ngoài nhị tiểu thư Tô Mạn của Tô gia. Anh không lừa em chứ? Tôi nhớ ra rồi. Hôm đó tôi ghé thăm Tề lão, vừa hay cái đồ sao chổi như cậu cũng ở đó. Đúng, nhất định là cậu ở sau lưng giở cho quỷ. Ghé thăm, ngay cả cửa nhà người ta anh còn chưa bước vào được, còn dám nói là ghé thăm. Kể từ hôm nay, Tô tiểu thư chính là tổng giám đốc tập đoàn. Tề lão, Tô tiểu thư còn có yêu cầu gì nữa không? Không phải, tôi chỉ muốn hỏi Tề lão một chút, tại sao lại chọn tôi làm tổng giám đốc? Đó là vì cô Tô có năng lực xuất chúng. Đại hội cổ đông của chúng ta từ lâu đã cho rằng cô là người thích hợp nhất cho vị trí tổng giám đốc tiếp theo. Vâng, em còn do dự gì nữa? Tề lão đã nói rồi, em là người phù hợp nhất để điều hành tập đoàn. Em còn do dự gì nữa? Tại sao em cứ phải nghi ngờ bản thân mình? Vậy còn anh, làm sao mà biết được tin này? Anh sao? Sư phụ anh với Tề lão là bạn cũ, anh lại là chồng em, nên Tề lão báo trước cho anh thôi. Ra là vậy. Đúng vậy, chỉ là vậy thôi. Chồng, sau này em bảo vệ anh. Vợ anh giỏi nhất. Vợ lại đây. Đây là xe của em. Đúng đó. Anh mua chiếc xe xịn sò này từ khi nào vậy? Đây là xe của bạn cũ Tề lão. Bạn gì cơ? Trai hay gái? Cái này thì em nhiều chuyện rồi đấy. Chồng em mà trẻ thêm vài tuổi nữa thì còn khối người mê đấy chứ. Thôi đi, thật không ngờ bạn bè của anh ai nấy đều lợi hại như vậy. Cô Mặc Vũ lần trước, còn có Tề lão lần này nữa. Nhưng hình như đều có gì đó bí mật với anh thì phải. Bọn họ ấy đều là nhân vật lớn cả, anh chỉ là người làm thuê cho họ thôi. Vậy thì anh phải cố gắng làm việc cho họ. Yên tâm đi. Không phải mình đã bảo Mặc Vũ đi điều tra lai lịch của phu nhân Tề lão sao? Sao lâu như vậy rồi mà vẫn chưa có tin tức gì? Trước đây cô ấy không bao giờ thất hẹn.
Chồng, anh lẩm bẩm gì vậy? Không có gì. Chỉ là anh có một người bạn. Trước đây cô ấy rất giữ chữ tín. Nhưng lần này anh cảm thấy cô ấy hình như gặp phải chuyện gì đó rồi. Vậy thì anh mau đi xem bạn anh đi. Vậy em ở nhà ngoan ngoãn đợi anh nhé. Mặc Vũ, những kinh mạch màu đỏ này là thuật con rối. Có người đã đầu độc cô ấy. Mặc Vũ, cố gắng lên. Tôi nhất định sẽ cứu sống cô. Phán quan, cứu sống cô ta. Hay là nên nghĩ xem U Mộng, sư tỷ của Tiêu Vân Thiên, làm sao để cứu sống chính mình trước đi. Là cô, U Mộng. Không ngờ tới chứ. Chúng ta lại gặp nhau rồi. Chính là cô đã mê hoặc Tề lão, rồi giải rác vu cổ chi thuật trong thành. Tại sao cô lại làm như vậy? Đồ ngốc, cô làm gì vậy? Phán quan đại nhân, vì ngài mà bỏ mạng. Mặc Vũ đáng giá. Thật là một lòng trung thành bảo vệ chủ nhân. Cô và Tiêu Vân Thiên e rằng không chỉ là tình cảm chủ tớ đơn thuần đâu nhỉ. Cô và tôi cùng chung sư môn, tại sao cô cứ phải ép tôi như vậy? Xét về thâm niên, tôi đây là sư tỷ của cậu đó. Nhưng từ khi cậu lên núi, sư phụ lại chỉ thiên vị một mình cậu. Cậu cướp đi tất cả những gì thuộc về tôi. Cậu còn mặt mũi nào hỏi tôi tại sao? Nực cười. U Mộng, cô gần 50 tuổi, còn khoác lên mình một bộ da thiếu nữ. Thật là không biết liêm sỉ. Tôi thấy Tề lão mà biết diện mạo thật sự của cô, chắc ông ta nằm mơ cũng phải giật mình tỉnh giấc. Nhưng mà lão già đó thích cái bộ da này của tôi, thích đến điên cuồng. Cậu nói ông ta có tin không? Tôi sẽ cho cô lộ ra bộ mặt thật của cô. Người đâu? Lên hết cho tôi, lấy mạng hết chúng cho tôi. Phán quan, cứ để tôi bỏ mạng đi. Ngài mau đi đi. Mặc Vũ, Tiêu Vân Thiên, sao cậu lại? Không ngờ tới đúng không? Sức mạnh của tôi đã hồi phục 8 phần rồi, nhưng là đủ đối phó với cô rồi. Tiểu mỹ nhân, mấy ngày không gặp, nhớ quá đi. Cái gì thế này? Cứu mạng! Tề lão, từ xưa mỹ nhân như bộ xương khô, chữ sắc trên đầu có con dao. Nhìn cho kỹ vào, đây chính là mỹ nhân mỗi ngày cùng ông hoan ái trên giường đó. Đa tạ Tiêu tiên sinh cứu mạng. Từ nay về sau, tôi chính là trung khuyển của ngài. Dốc sức trước sau, vạn tử bất từ. Tốt, tôi vừa hay có chuyện muốn ông giúp đây. Chuyện gì? Tôi có một người bạn bị trọng thương, cần một nơi thiên thời địa lợi nhân hòa, năng lượng sống dồi dào để hồi phục vết thương. Dễ thôi, ngài để ý đến miếng đất nào ở Long Quốc này, tôi có thể lo liệu cho ngài trong 1 phút mốt, không cần tốn kém. Tề lão, biệt thự mới mua của ngài cho tôi mượn dùng là được. Người đâu mang khế đất đến đây? Căn biệt thự trị giá ngàn vạn này xin tặng cho Tiêu tiên sinh. Mặc Vũ, những năm nay cô đi theo tôi, khiến cô chịu khổ rồi. Bây giờ tôi sẽ cứu cô. Cô nhất định phải cố gắng lên. Sao có thể như vậy? Kịch độc cực lạnh bị U Mộng hạ đã được mình giải rồi, sao còn có thể chống lại sự bảo vệ được? Đây là tuyệt học đã thất truyền từ lâu, thuật con rối. Mặc Vũ, đắc tội rồi. Tôi chỉ có thể dùng dương khí trong cơ thể tôi để cứu cô thôi. Mặc Vũ, cô thế nào rồi? Phán quan, đa tạ ngài đã cứu tôi. Ai đã hạ thuật con rối này cho cô? Bất kể là ai đã hạ loại cổ thuật độc ác như vậy, Tiêu Vân Thiên tôi nhất định sẽ khiến hắn phải trả giá gấp bội. Phán quan,
Tôi không thể nói. Tại sao không thể nói? Cô biết là ai đã hạ độc cho cô, đúng không? Tôi không những biết ai là người hạ độc, mà còn là tự nguyện chấp nhận thuật con rối. Cái gì? Phán quan không biết đó thôi. Mặc ra tôi mấy chục đời trung thành tuyệt đối, cũng đều là vì thuật con rối này. Nếu có ý đồ khác, thì không thể từ chỗ phán quan sinh tử mà có được linh dược giải độc. Vì vậy, mặc ra mấy chục đời trung thành tuyệt đối, vì các đời phán quan mà dốc hết tâm sức. Còn có chuyện này nữa sao? Vậy nên cô thần phục tôi là vì muốn từ chỗ tôi mà có được thuốc giải sao? Không, lòng trung thành của tôi đối với ngài không liên quan đến những điều này. Từ khi nào cô bắt đầu chịu sự giày vò của thuật con rối? Từ khi tôi 10 tuổi, lần đầu tiên tuyên thệ trung thành với phán quan, tôi liền tự nguyện gieo thuật con rối. 10 tuổi, Mặc Vũ bằng tuổi mình. Mình khi 10 tuổi được sư phụ thu nhận vào môn hạ và chỉ định làm phán quan đời tiếp theo. Chẳng lẽ là Mặc Vũ lúc đó? Mặc Vũ, đừng vận công. Nín thở. Muộn rồi. Thuật con rối này là do lão phán quan hạ độc, ăn sâu vào xương tủy. Mặc Vũ tôi thân phận thấp hèn, cứ để nó đi theo đi. Phán quan, xin đừng phí tâm vì tôi nữa. Mấy đời Mặc ra các người đều trung thành, không ngờ lại phải chịu giày vò này. Vậy cái quy định vô lý này, từ hôm nay trở đi, cô không cần phải chịu đựng nữa. Tôi bây giờ sẽ vì cô mà ép độc ra ngoài, trả lại tự do cho cô. Cái gì? Phán quan không cần Mặc Vũ nữa sao? Tôi cam nguyện chịu đựng đau khổ, cũng muốn đi theo phán quan. Mặc Vũ, cô nói gì vậy? Cô đi theo tôi nhiều năm như vậy, sao tôi có thể không cần cô? Chỉ là cô không cần phải chịu đựng loại đau khổ này nữa. Lần này tôi nhất định cứu cô. Có thể được phán quan ngài yêu mến như vậy, Mặc Vũ dù có bỏ mạng, cũng bỏ mạng không hối tiếc. Bất kể phán quan trước đó thao túng sinh tử như thế nào, nhưng chỉ cần tôi kế thừa vị trí này, thì cứ theo lời tôi mà làm. Từ hôm nay trở đi, cô và tôi không còn cách biệt trên dưới. Sau này cô cứ gọi tôi là anh Tiêu là được. Tiêu. Anh Tiêu. Lão gia Vương gia mừng thọ. Một tượng Phật Ngọc Hoa Điên. Bà Lý mừng thọ. Bộ sưu tập Hoàng gia Bà Nhĩ Đa. Một thẻ VIP trọn đời rượu vang đỏ. Chị, chẳng phải chị nói hôm nay chỉ có người nhà thôi sao? Sao lại có nhiều người ngoài đến thế này? Vương gia và Lý gia ở Giang Thành, sao có thể coi là người ngoài được chứ? Đều là những đối tác lâu dài của chúng ta cả. Bây giờ em đã tiếp quản tập đoàn Thiên Thành, vừa hay cho mọi người thấy được sự quyến rũ của em trên cương vị tổng giám đốc mới đấy. Nhưng em có chuẩn bị gì đâu. Mẹ cũng là vì tốt cho em thôi. Hôm nay trước mặt người ngoài, em đừng làm mẹ mất mặt đấy. Mẹ, con gái bất tài, đặc biệt chuẩn bị cho mẹ Vạn Niên Linh Chi Tây Côn Lôn. Cái gì? Vạn Niên Linh Chi Tây Côn Lôn? Đây đúng là báu vật mà cả đời tôi cũng chưa từng thấy đấy. Đại tiểu thư Tô gia thật hiếu thảo. Nghe nói người nào ăn được Vạn Niên Linh Chi này đều có thể sống lâu trăm tuổi, trẻ mãi không già đấy. Tôi nghe nói nấm Linh Chi Tây Côn Lôn này đã sớm tuyệt tích rồi. Không ngờ cây cuối cùng này lại ở Tô gia các người. Đây là chút quà thể hiện sự hiếu thảo của con gái lớn nhà tôi. Đại tiểu thư Tô gia thật là có lòng. Không biết tiếp theo nhị tiểu thư Tô gia, Tô Mạn sẽ mang đến bảo vật gì đây? Đúng vậy, nghe nói nhị tiểu thư Tô gia của họ vừa mới lên chức tổng giám đốc Thiên Thành, chắc là món quà này còn quý hơn cả linh chi ấy chứ. Mời nhị tiểu thư Tô Mạn trình diện qua mừng. Mẹ, con xin lỗi, con không mang quà mừng. Cô ta không mang quà mừng, thật là không có lương tâm. Thăng quan phát tài, liền quên cả mẹ ruột rồi. Điện thoại. Là Vân Thiên sao? Nhờ anh ấy cứu nguy rồi. Tô tổng, hôm nay công ty bàn bạc hỏng một mối làm ăn lớn. Mấy nhà đầu tư lớn chủ chốt đều chuẩn bị rút vốn rồi. Giờ cần gấp 300 triệu để ứng phó. Cô mau nghĩ cách đi chứ. Tiểu Mạn, ai gọi điện vậy? Điện thoại của công ty nói là lỗ mất 300 triệu rồi. Được lắm, Tô Mạn, có phải con muốn chọc mẹ tức điên không hả? Hôm nay là sinh nhật của mẹ, con không mang quà mừng đã đành, con còn mang đến cho mẹ cái tin tốt lành như vậy nữa. Con giỏi thật đấy.
Mẹ, con nhất định sẽ bù đắp khoản lỗ của công ty. Còn Qua Mừng, tuy rằng con không mang theo, nhưng con đã dặn Tiêu Vân Thiên chuẩn bị cho mẹ rồi. Chỉ giỏi nói những lời dễ nghe. Tiêu Vân Thiên đâu rồi? Cậu ta đang ở đâu? Chồng ơi, anh mau đến cứu em với. Mẹ cũng đừng đợi nữa. Cái đức hạnh thằng con rể vô dụng đó của mẹ bây giờ không biết cầm tiền mua Qua Mừng, đi đâu vui vẻ rồi. Tôi thật là mù quáng rồi. Còn tưởng rằng thằng con rể vô dụng đó sẽ ăn năn hối cải làm lại cuộc đời. Cậu ta thật là muốn chọc tức điên tôi mà. Mẹ, con rể đến mừng thọ muộn, mong mẹ thứ lỗi. Tiêu Vân Thiên nói mấy lời hoa mỹ xuông thì ai mà chẳng nói được. Qua Mừng của cậu đâu? Đây chính là thằng con rể vô dụng nổi tiếng của Giang Thành, còn đến tay không nữa chứ. Thật là không biết lễ nghĩa. Nhìn người này là biết ngay một bụng cay đắng. Tô tiểu thư, xin tự trọng. Tề lão, ông còn giả bộ gì nữa chứ? Tôi biết bà vợ mới cưới năm ngoái của ông cũng sắp xỉ tuổi tôi thôi mà. Lúc Tề phu nhân không có ở đây, tôi cũng có thể cùng ông vui vẻ mà. Đủ rồi, cô xem tôi là người gì chứ? Tiêu tiên sinh, các vị có mặt ở đây, ai mà chẳng phải là danh môn vọng tộc của Giang Thành. Người nào người nấy cũng tự cho mình thanh cao, gia tài bạc vạn. Nếu như muốn xem người khác xấu mặt, tại sao các người không đến rạp xiếc xem hề đi? Cứ nhất định phải gây khó dễ cho một thằng con rể vô dụng như tôi đây. Xem hề còn phải tốn tiền đấy. Trong mắt chúng tôi, cậu còn không bằng thằng hề nữa đấy. Mẹ, tuy rằng con đến tay không, nhưng không phải là không mang Qua Mừng. Vậy Qua Mừng của cậu đâu? Vẫn còn trên đường. Vợ, tiền trong thẻ này anh một đồng cũng chưa động đến. Bây giờ trả lại cho em. Cái gì? Sao anh lại không nghe lời em như vậy? Anh thật là khiến em tin nhầm anh rồi. Nhưng mà vợ này, em yên tâm đi, lát nữa anh sẽ tặng cho mẹ một món quà mà không ai ở đây tặng nổi. Thôi được rồi, đừng có bày vẽ nữa. Người ngồi ở đây, ai mà chẳng phải là bậc hiển quý của Giang Thành. Anh có thể tặng nổi cái gì chứ? Thôi được rồi, đừng có bày vẽ nữa. Đồ con rể vô dụng nhà anh, có bảo bối gì thì mau chóng mang ra đây đi. Đúng vậy, cho mọi người mở mang tầm mắt một chút đi. Còn có bảo vật nào hiếm có hơn cả vạn niên linh chi nữa chứ? Tiêu Vân Thiên, hôm nay nếu như cậu đến tay không, vậy thì hôm nay cậu đừng hòng có cơm ăn đấy. Cậu ở đâu thì cút về đó cho tôi. Được. 5 phút sau, tôi sẽ cho tất cả mọi người thấy món quà lớn này. Tiêu tiên sinh, vừa rồi có người ở ngoài cửa nhờ tôi đưa cho anh cái này. Một gói bột vạn niên linh chi Tây Côn Lôn. Tiểu Húc Thái Thượng. Đồ con rể vô dụng kia, khá lắm, gan to bằng trời, lại dám lấy thứ rác rưởi này lừa tôi. Tên con rể vô dụng này đúng là đâm đầu vào họng súng. Đại tiểu thư Tô Tình vừa lấy ra vạn niên linh chi rồi. Cái này màu sắc và hương vị không giống nhau. Còn phải nói, mất mặt đến tận cửa nhà rồi. Đồ vô dụng như cậu, cậu lấy đâu ra thứ rác rưởi này vậy? Cậu còn dám nói là bột vạn niên linh chi của Tây Côn Lôn. Thật là bất hạnh cho gia môn, để các vị danh lưu đại lão chê cười rồi. Tô lão, Thiên Thành dù sao cũng là đối tác của chúng tôi. Giao công ty cho một vị nhị tiểu thư làm việc không hiệu quả, thêm một tên con rể thích khoác lác. Vậy làm sao chúng tôi yên tâm tiếp tục hợp tác với Thiên Thành đây? Theo tôi thấy, muốn chúng tôi tiếp tục hợp tác với tập đoàn Thiên Thành, chi bằng mời đại tiểu thư Tô Tình tài giỏi trở lại, đảm nhiệm tập đoàn Thiên Thành. Mẹ làm sao vậy? Mẹ làm sao vậy? Mặc Vũ tiểu thư, căn cứ theo bệnh tình của bà lão Tô gia, bột vạn niên linh chi Tây Côn Lôn là thứ duy nhất có thể cứu sống bà ấy, đã được đưa đến Tô phủ rồi. Vậy bột linh chi đó giao cho ai rồi? Chính là gã con rể ở rể Tô gia, Tiêu Vân Thiên. Chỉ là người này có chút khác thường. Khác thường ở chỗ nào? Gã Tiêu Vân Thiên này thoạt nhìn có vẻ bất tài vô dụng, nhưng khi thuộc hạ tiếp cận anh ta lại có một loại khí chàng mạnh mẽ khó tả, làm dịu lòng người. Coi như thằng nhóc nhà ngươi có chút tinh mắt, chỉ là đừng hỏi những chuyện không nên hỏi. Lần này phán quan đại nhân không chỉ cứu tài sản của Tô gia, mà còn cứu cả mạng của bà lão Tô gia.
Đối với Tô gia bọn họ cũng coi như là hết lòng hết dạ rồi nhỉ. Vâng. Tế mỗ bất tài, hơi hiểu chút y thuật. Để tôi bắt mạch cho lão tổ mẫu Tô gia. Tốt. Vậy thì đa tạ Tề lão ra tay cứu giúp. Không ổn. Mạch tượng hỗn loạn, ngũ tạng lục phủ đều đã gần như suy kiệt. E rằng chỉ có một vị thuốc có thể chữa được. Chỉ cần có thể cứu được cái mạng già này của tôi, dù là thuốc gì, Tô gia chúng tôi đều mua. Chuyện này nói ra cũng thật khéo. Vị thuốc này xa tận chân trời, ngay trước mắt. Đó là thuốc gì? Vị thuốc này chính là vạn niên linh chi Tây Côn Lôn này. Còn không mau mau đem linh chi này giã nát xác thuốc. Con còn ngây ra đó làm gì? Mau đi đi chứ. Mẹ, con xin lỗi. Linh chi này mẹ không thể ăn được. Cái gì? Con nói rõ ràng xem nào. Chẳng lẽ đây không phải là vạn niên linh chi của Tây Côn Lôn sao? Chẳng lẽ con muốn mẹ bỏ mạng sao? Mẹ, con nói thật với mẹ nhé. Linh chi này con mua từ chợ dược liệu về. Nó không phải là vạn niên linh chi gì cả. Lại là đồ giả. Tôi đã sớm nói rồi, nó là đồ giả. Các người còn không tin. Bây giờ các người biết ai mới là người làm giả rồi chứ. Vậy có nghĩa là cái mà tôi vừa ném đi ấy mới là chân chính một vạn niên linh chi. Đúng vậy, vàng bạc người khác tặng dù quý giá đến đâu đều là thứ sống không mang đến, bỏ mạng không mang đi. Còn thứ tôi tặng cho bà lại là liều thuốc để kéo dài mạng sống cho bà. Cho nên tôi mới nói, những người ở đây không ai có thể tặng nổi. Mẹ. Được lắm, tên phế vật như cậu. Tôi thành tâm thành ý muốn giảng hòa với cậu. Không ngờ cậu lại dám trước mặt những vọng tộc danh lưu làm tôi mất mặt trước mọi người. Này, tôi đây là tặng cho bà liều thuốc cứu mạng. Nếu bà không vứt đi thì cũng sẽ không thành ra như bây giờ. Mẹ, con dìu mẹ về trước nhé. Thật là tự làm bậy không thể sống mà. Tiên sinh Tiêu mang đến bột linh chi chính hiệu. Nếu không thì bà lão Tô gia đã phải bỏ mạng rồi. Đúng vậy, vẫn là Tiêu tiên sinh thần thông quảng đại. Cũng không có gì, thật ra tôi cũng không hiểu rõ lắm. Đây đều là do vợ tôi Tô Mạn kiến thức rộng rãi. Là cô ấy bảo tôi tìm đến loại bột vạn niên linh chi này. Số bột linh chi còn lại chúng ta có thể đầu tư không cần trả phí, nghiên cứu và phát triển dược phẩm của tập đoàn Thiên Thành để nó cứu giúp được nhiều người hơn. Tiêu tiên sinh thật là Bồ Tát sống tái thế mà. Vậy thì các vị ở đây còn ý kiến gì về việc Tô Mạn tiểu thư đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc tập đoàn Thiên Thành nữa không? Tốt. Đã như vậy, mọi người vừa rồi cũng đã thấy tình hình rồi đấy. Đại tiểu thư Tô gia ăn nói trơn tru, đến cả mẹ ruột của mình cũng lừa gạt. Chỉ có nhị tiểu thư Tô gia và Tiêu tiên sinh mới là tương lai của tập đoàn Thiên Thành. Mọi người phải hết lòng giúp đỡ tiểu thư Tô Mạn. Vợ tôi kén chọn, tôi phải chuẩn bị rượu vang đỏ ba nhĩ đa cô ấy thích nhất. Xin chào, cho hỏi loại rượu vang đỏ đắt nhất của cửa hàng là gì? Thật phiền phức, hỏi gì mà hỏi. Hỏi rồi anh có mua nổi không? Cô còn chưa nói giá cho tôi. Sao cô biết tôi không mua nổi? Nhìn cái vẻ nghèo kiết xác của anh kia, nói ra anh cũng không mua nổi đâu. 1.700 vạn đấy. Cũng không đắt lắm mà. Cho xem năm sản xuất. Anh cố ý gây sự phải không? Anh nói xem là sẽ được xem sao? Loại người như anh toàn là tiếng Pháp anh biết đọc không? Anh đúng là trò cười, út nhanh đi. Tôi thật sự thấy lạ. Mấy người làm ăn kiểu gì lại đuổi khách ra ngoài thế? Có vấn đề về não. Không mua nổi thì đừng đến làm ồn. Không rảnh lãng phí thời gian với loại quỷ nghèo này. Chỉ có 1.700 vạn thôi mà. Nếu rượu này chất lượng tốt, năm sản xuất tốt, xứng đáng với cái giá này, tôi đương nhiên sẽ mua. Quỷ nghèo tôi gặp nhiều rồi. Loại quỷ nghèo thú vị như anh tôi thật sự là lần đầu tiên thấy. Rượu vang đỏ Hoàng gia Giáo Đường 1.700 vạn, bán cả nhà anh đi cũng không mua nổi đâu. Không phải nói chứ, cô còn nhỏ tuổi, sao một câu ra hồn cô cũng không biết nói vậy? Hôm nay tôi đây nhất định không lấy ra đấy. Đừng tưởng tôi không biết anh đang nghĩ gì.
Anh chẳng phải muốn xin một tấm ảnh để đăng lên mạng. Ra vẻ ta đây, ra vẻ người có tiền. Tôi có cần phải ra vẻ không? Một lát cô sẽ biết thôi. Alo, Mạc Vũ. Đến nhà máy rượu vang Trăm Elysee, chuẩn bị cho tôi 1.700 vạn. 5 phút sau tôi phải thấy đấy. Vừa nói trúng tim đen, đã tự ái rồi. 5 phút sau, tôi muốn xem anh có thể lấy ra bao nhiêu tiền. Tốt nhất là có thể dọa tôi mất hồn đi. Yêu cầu thật là kỳ lạ. Lát nữa thấy tiền mặt, cô đừng có mà mất hồn thật đấy. Nghèo thì không trách anh, nhưng vừa nghèo vừa thích ra vẻ thì là anh sai rồi. Cũng không tè một bãi rồi, soi xem mình ăn mặc như dân lao động, còn giả bộ mình hiểu biết về rượu vang nữa chứ. Chào người đẹp, cô cần loại rượu nào? Tôi xin giới thiệu cho cô. Anh Tiêu, tôi đến rồi. Số tiền anh cần tôi cũng mang đến rồi đây. Sao? Sao có thể như vậy chứ? Có gì mà không thể chứ? Chẳng phải cô thấy rồi sao? Mạc Vũ, gọi quản lý của cái tiệm này ra đây. Ông chủ Hàn, tôi là Mạc Vũ. Chẳng phải ông nói muốn đem cả cái nhà máy rượu vang này tặng cho phán quan đại nhân sao? Sao đại nhân bây giờ đã đến nhà máy rượu vang của các người rồi mà ông lại không ra đón tiếp? Không biết phán quan đại nhân giáo đáo, tội không thể tha thứ. Tôi đây sẽ ra đón tiếp ngài ngay. 1 phút sau sẽ đến ngay. Tốt nhất là ông nên suy nghĩ cho kỹ, giải thích chuyện này với phán quan đại nhân như thế nào. Nếu không, tôi sẽ khiến cho Trăm Elysee của các người từ nay về sau đóng cửa dẹp tiệm, còn bảo người ta đánh phế chân chó của ông. Mạc tiểu thư, xin cô bớt giận, tôi đến ngay đây. Ông bày vẽ đủ đấy nhỉ? Xem ông bồi dưỡng nhân viên tốt đấy. Đến cả phán quan đại nhân mà cũng dám chậm trễ. Thật là chán sống rồi sao? Cái gì? Phán quan, xin ngài tha cho tôi lần này đi. Tôi không bao giờ dám khinh thường người khác nữa. Xin ngài đấy. Đến chân của phán quan đại nhân mà cô cũng dám chạm vào. Cái thứ không biết trời cao đất dày này, tôi... Được rồi, thế là đủ rồi. Đưa người này đi. Tôi không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Phán quan thật độ lượng, tôi sẽ làm theo ý ngài ngay. Sau này mà để tôi thấy cô ở Giang Thành nữa, tôi sẽ lấy mạng cô. Còn không mau cút đi. Phải rồi, vợ tôi rất thích uống rượu vang của các người. Cho tôi một chai, giá bao nhiêu? Tôi để giá gốc cho ngài. Phu nhân thích nhà máy rượu vang của chúng tôi. Vậy thì thật là quá nể mặt tôi rồi. Nhà máy rượu vang này, tôi xin kính biếu ngài. Cái này cũng không cần. Vậy cái này, ngài nhất định phải nhận lấy. Đây là cái gì vậy? Đây là thẻ đen tối thượng của nhà máy rượu vang chúng tôi. Khi nào phu nhân muốn uống, chỉ cần có tấm thẻ này, chúng tôi sẽ miễn phí giao rượu tận nhà trọn đời. Vậy thì tôi xin nhận vậy. Đúng rồi. Tôi làm vậy, có làm khó anh không? Không khó. Được phục vụ phán quan đại nhân là vinh hạnh của chúng tôi. The film was translated and narrated by M-Media. Vợ, những năm qua, em vất vả rồi. Những thứ này đều là anh chuẩn bị cho em sao? Thích không? Em luôn nghĩ, ngoài thật thà ra, anh chẳng biết gì cả. Không ngờ anh cũng lãng mạn đấy chứ. Phải rồi, anh còn một món quà muốn tặng em. Quà gì vậy? Ngày mai tại sảnh tiệc này sẽ tổ chức đại hội bầu chọn gia tộc mới nổi của Giang Thành. Đây là thiệp mời. Anh nghe nói phán quan sinh tử chỉ định em là đại diện duy nhất của Tô gia. Một nhân vật tầm cỡ như vậy, sao lại chọn em từ Tô gia chứ? Ngày hôm sau, đại hội bầu cử gia tộc mới. Vừa hay mọi người đều đã đến.
tề tựu một chỗ, chính là để chọn ra gia tộc mới cho Giang Thành, nắm giữ mạch máu của Giang Thành. Mọi người xin hãy bình tĩnh. Lát nữa tôi sẽ công bố kết quả bầu cử cho mọi người. Đây chẳng phải là Tiêu Vân Thiên sao? Sao thế, lại đi theo vợ cậu khắp nơi ăn trực rồi hả? Mấy ngày không gặp, vẫn phế thải như vậy. Chào anh, kẻ thất bại dưới tay tôi. Tô tổng dắt chó đi dạo sao? Mà sao không xích thế? Anh nói gì vậy? Đây là chồng tôi. Thưa quý vị, đây là Triệu gia từ Kinh Thành mà tôi mời đến. Chuỗi nhà hàng hàng đầu Kinh Thành. Kinh môn khách chính là của nhà anh ấy. Sau này sẽ đặt trụ sở tại Giang Thành của chúng ta. Hậu quả của việc đắc tội Triệu gia, các vị đều hiểu cả chứ? Tôi nghĩ đại hội bầu cử lần này sẽ không ai dám tranh với Triệu gia đâu nhỉ? Sở thiếu gia quan hệ rộng thật đấy. Sau này mong được chiếu cố nhiều hơn. Ngưỡng mộ đại danh Triệu gia đã lâu, hôm nay gặp mặt quả nhiên phi thường. Chuyện nhỏ. Sau này chuyện của mọi người chính là chuyện của Triệu mỗ này. Mọi người đừng câu nệ. Sau này sản nghiệp của Triệu gia tôi đặt trụ sở tại Giang Thành. Chỉ cần mọi người ủng hộ tôi ngồi vào vị trí tân gia tộc này, tôi nhất định sẽ khiến mọi người có tiền tiêu. Triệu gia thật là hào sảng. Nào cạn ly. Sau khi kết hôn, cô càng có sức hút hơn đấy. Phải đấy, tiếc là lại gả cho một thằng nghèo. Chắc là cũng không chăm sóc tốt cho em đâu nhỉ. Phải rồi, Tô Mạn. Sau khi chồng cô bị đuổi khỏi Tô gia, bây giờ đang làm ở đâu vậy? Anh ấy vẫn chưa tìm được việc làm. Đúng là bị tôi đoán trúng rồi. Một tên ăn bám vô dụng như vậy, quả nhiên là không tìm được việc làm mà. Không thể nói như vậy được. Làm con rể ở rể cũng cần phải có dũng khí đấy. Triệu gia kinh môn khách của ngài, dưới trướng có hơn 500 nhân viên, còn thiếu người rửa chén không? Chi bằng để tên phế vật này thử xem sao. Thôi thì coi như làm từ thiện vậy. Khiêm tốn một chút. Đến rửa chén cũng phải tốt nghiệp đại học. Không biết vị con rể này đã học được mấy năm. Nhìn cái đầu của tôi này. Vị con rể này trước khi ở rể cũng không có bằng cấp cao gì. Triệu tổng. Nhưng mà Tô tổng, nếu tối nay cô cùng tôi đến khách sạn tiến hành một buổi đàm phán thương vụ sâu sắc, chúng ta làm quen với nhau một chút, có lẽ tôi sẽ để chồng cô đến quán tôi rửa chén. Tôi có khả năng tự nuôi chồng mình, không cần anh phải lo lắng. Triệu gia mời cô uống rượu là nể mặt cô đấy, đừng có mà không biết điều. Sở Vân Bằng, anh đúng là giống như một con chó liêm láp vậy. Tô tiểu thư quả nhiên là có cá tính, rất hợp khẩu vị của tôi. Tôi thích nhất là loại ớt nhỏ như cô, thật kích thích. Hôm nay thật may mắn. Triệu mỗ tôi xin mời Tô tiểu thư một ly được không? Xin lỗi Triệu gia, tôi bị dị ứng với cồn. Tô tiểu thư không nể mặt sao? Tôi. Một lát nữa, sau khi Tề lão tuyên bố kết quả bầu chọn gia tộc mới, nếu không có gì bất ngờ, chắc là Triệu gia chúng tôi sẽ trúng cử. Với tư cách là gia chủ của Triệu gia, tôi xứng đáng uống một ly với cô chứ. Tô Mạn, Triệu gia mời cô uống rượu là nể mặt cô đấy. Ông ấy có thế lực lớn lắm, cô không chọc nổi đâu. Tô tiểu thư, tôi biết Tô gia các cô ở Giang Thành có máu mặt, nhưng Triệu gia chúng tôi ở Kinh Thành cũng là gia tộc lớn. Nếu Tô gia đắc tội với tôi, cô nói ai sẽ là người xui xẻo đây? Nếu nói Triệu gia là trăng sáng trên không trung,
Vậy Tô gia cùng lắm cũng chỉ là một con đom đóm. Nếu Triệu gia muốn bóc bỏ mạng Tô gia, vậy thì còn dễ hơn bóc bỏ mạng một con sâu. Khiêm tốn thôi, không phải chuyện gì to tát, chỉ là gia đình tan cửa nát nhà thôi mà. Tô Mạn, nghĩ đến người mẹ vừa khỏi bệnh của cô đi. Cô không muốn bà ấy đến tiền thuốc thang cũng không có chứ? Thế nào, Tô tiểu thư, còn không cho Triệu mỗ Tô chút mặt mũi này sao? Xin lỗi Triệu tổng, tôi uống. Vợ tôi nói cô ấy bị dị ứng cồn, anh không nghe thấy sao? Muốn uống thì tôi uống, tôi sẽ tiếp đón đến cùng. Muốn đỡ rượu, muốn uống thay cho người vợ bảo bối của cậu, làm ra vẻ ta đây. Xin lỗi Triệu tổng, chồng tôi không biết ăn nói, tôi tự phạt một ly. Tốt, tiểu thư Tô, tôi càng ngày càng ngưỡng mộ cô rồi đấy. Vợ, em ngốc thật đấy. Sức khỏe là của mình, có anh ở đây, không ai có thể bắt nạt em được. Chồng, anh đừng nói nữa, đây không phải là chuyện anh có thể ứng phó được đâu. Vợ, em tin anh một lần đi. Triệu tổng, về nhà tôi nhất định sẽ dạy dỗ anh ấy thật tốt. Ngài đại nhân đại lượng, ngàn lần đừng chấp nhặt với anh ấy. Ly này tôi cạn rồi. Được, vừa xinh đẹp lại vừa thông minh, rất phù hợp với tiêu chuẩn làm tiểu tam cho tôi. Tô Mạn, cô sáng suốt đấy. Triệu gia đúng là đại nhân có lòng độ lượng. Tô tiểu thư, nể mặt cô, tôi sẽ không chấp nhặt với cái đồ trông phế vật của cô. Dù sao thì hôm nay cũng là ngày trọng đại, gia tộc Triệu chúng tôi được chọn làm gia tộc mới. Ly rượu này tôi kính Triệu gia, mong ngài sau này rộng lượng khoan hồng, ngàn lần đừng làm khó dễ cho Tô gia chúng tôi. Tôi đã nói là cô ấy không uống. Triệu tổng, để tôi uống với ngài. Chồng, anh làm gì vậy? Ông ấy là người từ kinh thành đến, chúng ta không đắc tội được đâu. Triệu tổng, ngài chấp nhặt với một thằng phế vật làm gì? Triệu tổng, ngài đừng chấp nhặt với anh ta. Cậu chờ đấy cho tôi chỉ cần một cuộc điện thoại sẽ khiến Tô gia bỏ mạng không toàn thây. Triệu gia, Tô Mạn này và cái tên phế vật chồng cô ta đúng là không nể mặt ngài mà. Ngài không thể dễ dàng tha cho cậu ta được. Cái tên vô dụng này còn dám cãi lại tôi, đúng là muốn bỏ mạng. Đúng vậy, hôm nay chúng ta phải dạy dỗ cậu ta cho tốt. Hôm nay tôi sẽ cho bọn họ biết thủ đoạn của Triệu nhị hổ tôi. Triệu gia, bớt giận, bớt giận. Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt, vừa hay lấy mạng để làm gương, cho đám hào môn có mặt ở đây thấy hậu quả của việc đắc tội Triệu gia tôi. Triệu gia cao minh, lát nữa phế bỏ Tiêu Vân Thiên. Tối nay tôi sẽ để Tô Mạn hầu hạ ngài cho tốt. Vẫn chưa có cô em nào mà Triệu nhị hổ tôi không hạ gục được. Lại gặp một người quen cũ nữa đây. Đây chẳng phải là cái cô gì mà Tiêu Vân Thiên mời đến cứu vợ cậu ta sao? Nữ thần y sao? Còn chưa đợi tôi đi tìm, cô tự mình đưa đến tận cửa rồi. Khốn kiếp, cũng có chút bản lĩnh đấy. Một cước này mà không lấy mạng anh là vì không muốn làm ô uế đại hội long trọng này của phán quan. Dừng tay, đánh chó cũng phải. Nhìn mặt chủ nhân, dám đánh người của tôi. Còn tiện nhân thối tha, đừng tưởng ông đây không đánh phụ nữ. Cô dám động vào Triệu gia, cô đúng là chán sống. Triệu gia vừa bảo người thu dọn cái tên phế vật Tiêu Vân Thiên kia, vừa hay xử lý luôn cả cô. Xử lý tôi? Các người có bản lĩnh đó sao? Ông đây năm xưa lăn lộn giang hồ, dưới tay có mấy trăm đàn em. Triệu gia chính là hào môn kinh thành, cô đắc tội nổi sao? Khôn hồn thì quỳ xuống nhận sai đi. Hai cái miệng của hai người đúng là đáng khinh mà. Không tin đúng không? Lát nữa đợi người đến sẽ cho cô thấy thực lực của Triệu gia. Thấy cô em này cũng có chút nhan sắc, không ngờ lại là một con hổ cái.
Triệu gia, ngài nói cái gì vậy? Vừa nãy Triệu gia giận dữ như vậy, chắc sẽ không đánh cả chúng ta đấy chứ? Tôi thấy có khả năng đấy. Tô Mạn, tất cả đều do chồng cô hạ đấy. Chồng, đáng ra em không nên đưa anh tới đây. Lần này coi như gây ra họa lớn rồi, đắc tội với gia tộc mới rồi. Tô gia chúng ta coi như xong rồi. Ông ta nói gì em cũng tin sao? Sao anh cứ thấy cái gia tộc mới này chỉ đang khoác lác thôi? Anh đừng có tỏ ra dũng cảm, lát nữa Tề lão sẽ đến công bố kết quả ứng cử. Nhỡ đâu đúng là Triệu gia thì chúng ta xong thật. Anh thấy là Triệu gia bọn họ sắp xong đời đến nơi rồi. Bao nhiêu người ở đây, anh bớt khoác lác đi được không? Tiêu Vân Thiên, nghe vợ khuyên một câu rồi cút đi cho nhanh. Đừng làm chúng tôi mệt theo. Cả cái Giang Thành này bị anh hại thảm rồi. Triệu Nhị Hổ này ở Kinh Thành ngang ngược bá đạo, ở Kinh Thành còn chẳng ai quản được. Anh làm sao dám đắc tội với ông ta chứ? Sớm biết ông ta đến chọn gia tộc, chúng ta đến góp vui làm gì? Đằng nào cũng có được chọn đâu. Chồng, nhịn một chút sóng yên biển lặng. Anh cứ trốn đi đã. Mấy loại lưu manh này anh gặp nhiều rồi, anh không sợ. Alo, anh Tiêu. Danh sách gia tộc mới xin ngài định đoạt. Được, các gia tộc Giang Thành tôi đã gặp hết rồi, không một ai ra hồn. Danh sách gia tộc mới tôi đã chọn xong. Lát nữa tôi nhắn tin cho cô bảo Tề lão công bố là được. Vâng, tôi đi chuyển lời ngay đây. Sở thiếu gia, anh làm sao vậy? Triệu gia ngài cũng bị đánh. Nói bậy bạ gì đó. Chúng tôi chỉ là bị ngã thôi. Tôi nhất định sẽ khiến con nhỏ vừa nãy phải hối hận. Đúng đó Triệu gia, ngài là ai chứ? Còn nữa, các người nhìn cái gì mà nhìn? Nhìn nữa tôi lấy mắt ra đấy. Triệu gia bớt giận. Đàn em của tôi lát nữa sẽ đến ngay thôi. Đợi người của tôi đến, xem ai còn dám ngang ngược. Triệu gia dậm chân một cái, cả cái Kinh Thành cũng phải run lên 3 phần, huống chi là cái Giang Thành nhỏ bé này. Coi như thằng nhãi danh cậu biết nói chuyện. Là do Triệu gia dạy dỗ tốt. Chồng, anh mau đi, người của bọn họ có lẽ sắp đến rồi. Muốn chạy, muộn rồi. Ngồi yên đó cho tôi. Sở Vân Bằng, anh đúng là chó săn, cậy thế chó. Con đàn bà thối tha, cô dám chửi tôi. Mấy cái gia đình nhỏ bé của các người ở Giang Thành cũng dám lên mặt với Triệu gia. Chán sống rồi sao? Triệu gia, ngài không sao chứ? Tôi có thể làm sao chứ? Mau phế thằng Tiêu Vân Thiên này cho tôi. Lên đi. Phế hết tay của từng người có mặt ở đây cho tôi. Các người còn có pháp luật không vậy? Pháp luật? Lời của Triệu gia chính là pháp luật. Mọi người đừng sợ. Mấy tên côn đồ này cứ để tôi xử lý là được. Khẩu khí lớn thật đấy. Cao thủ của Triệu gia đều là đặc chủng binh xuất ngũ. Anh đúng là tự tìm đường bỏ mạng. Anh bạn, khẩu khí lớn lắm. Kẻ nào dám coi thường tôi đều chẳng có mấy ai được thấy mặt trời ngày mai đâu. Thật là nực cười, không biết lượng sức. Thằng nhãi, anh là người đầu tiên dám nói chuyện với tôi như vậy đấy. Có hứng thú làm đàn em của tôi không? Bây giờ ai cũng dám nhận đàn em sao? Ăn nói ngông cuồng. Hôm nay tôi tiễn anh đi chầu Diêm Vương. Vô tri. Chỉ có mấy tên tôm tép này thôi cũng dám làm càn trong đại hội bầu cử gia tộc mới. Chẳng khác nào không mặc đồ nhảy múa, quay vòng nào cũng thấy xấu hổ. Rốt cuộc cô là ai? Tôi chỉ là một kẻ vô danh tiểu tốt. Thật nực cười, các người đắc tội với đại nhân thật sự rồi mà còn không biết. Xin lỗi người đẹp, tôi không biết chúng tôi đã đắc tội với ai, nhưng chúng tôi biết mình sai rồi. Xin cô tha cho tôi. Vừa nãy không phải rất giỏi sao? Bây giờ biết sai rồi. Người đẹp, xin cô tha cho tôi.
Hôm nay là đại hội bầu cử gia tộc Giang Thành. Ai đang làm can? Còn định ra ngoài với tôi, chán sống rồi sao? Xin lỗi Tiêu tiên sinh, tôi đến muộn rồi. Không muộn, vừa hay. Tôi cũng vừa dạy dỗ xong đám phế vật này. Triệu gia náo loạn hội trường, không coi ai ra gì, đuổi hết ra ngoài cho tôi, tước đoạt tư cách tranh cử. Xem thử các người còn bản lĩnh gì nữa. Đặc biệt là cậu, Sở Vân Bằng, cấu kết với Triệu gia, đúng là làm mất mặt Giang Thành. Đám người này chọc đến tôi rồi, hôm nay không ai được đi hết. Giao cho ông đấy. Tuân lệnh. Dám giở trò với tôi, đám người này phải trả giá. Đại hội bầu cử tiếp tục. Vâng. Xin lỗi, thuộc hạ đến muộn. Rõ ràng vừa nãy đã dạy dỗ hai tên phế vật này rồi, không ngờ bọn chúng lại dám ra tay với ngài. Không sao, lâu rồi không đánh người, hoạt động gân cốt cũng không tệ. Mặc Vũ chỉ thấy bọn chúng đến làm bao cát cho ngài cũng không xứng. Được rồi, mọi chuyện giải quyết xong rồi, mọi người cứ yên tâm chờ kết quả công bố đi. Tề lão, xin ông công bố kết quả. Vâng, chồng cô giỏi quá đi. Rốt cuộc là thân phận gì vậy? Tôi cũng không biết nữa. Anh ấy chỉ là một người bình thường thôi. Thân phận của tôi không quan trọng. Các người cũng không cần đoán. Các người chỉ cần nhớ một điều: gia tộc nào trúng cử phải luôn ghi nhớ, phải vì hạnh phúc của người dân Giang Thành. Theo ý của phán quan sinh tử Giang Thành, tôi tuyên bố kết quả bầu cử gia tộc mới là Tô gia. Cái gì? Là Tô gia chúng tôi sao? Đương nhiên, đây là ý của phán quan. Cô còn nghi ngờ sao? Không dám, tôi chỉ là không dám tin chuyện như vậy lại xảy ra với Tô gia chúng tôi. Nhưng phán quan còn nói, Tô gia các người nắm quyền Giang Thành vẫn có điều kiện. Quả nhiên, anh ta vẫn có điều kiện. Kế hoạch và sản nghiệp của Tô gia các người phải do một mình cô Tô Mạn quyết định. Nếu bà Tô và Tô Tình dám nhúng tay vào, tôi sẽ lập tức thu hồi vị thế gia tộc. Đây chính là điều kiện. Không sai. Nếu cô không đáp ứng được thì tôi sẽ chọn gia tộc khác. Nhất định đáp ứng. Tôi chỉ là không dám tin phán quan đại nhân lại tin tưởng tôi đến vậy. Phán quan đã nói vị trí này nhất định phải là của Tô tiểu thư. Vợ, sao vậy? Ngẩn ra làm gì? Được, Tô Mạn tôi nhất định không phụ sự mong đợi. Chấn hưng Giang Thành. Các người còn không mau đứng dậy hành lễ với gia tộc mới. Chúc mừng Tô tiểu thư trở thành chủ nhân Giang Thành. Các người rốt cuộc là ai? Tôi cho các người biết, tôi quen biết rất nhiều quan lớn hiển quý lấy mạng tôi rồi. Các người cũng sống không yên đâu. Không sai, Triệu Nhị Hổ tôi ở Kinh Thành cũng có người chống lưng đấy. Đừng tưởng Triệu Nhị Hổ tôi sợ các người. Thiếu gia nói đúng, chúng ta ở Kinh Thành là kẻ có số má đấy. Cái gì mà lãnh chúa của Giang Thành, lão tử không thèm làm. Các người thật là ồn ào. Toàn là đàn ông con trai mà chỉ có chút bản lĩnh ấy thôi sao? Cô rốt cuộc là ai? Tôi rốt cuộc đã đắc tội với ai? Thấy anh đáng thương như vậy, vậy tôi cho anh biết, Tiêu tiên sinh chính là ân chủ của Giang Thành, phán quan sinh tử. Bây giờ anh biết mình đắc tội với ai rồi chứ? Cái gì? Cậu ta chính là phán quan sinh tử? Đều tại tôi có mắt như mù, không biết Thái Sơn. Xin cô giơ cao đánh khẽ cho. Bây giờ biết sai rồi sao? Lúc trước anh làm điều sằng bậy thì bản lĩnh của anh đâu? Ông đừng có giả vờ bỏ mạng. Tôi nói chuyện với ông có nghe thấy không? Nghe thấy. Vừa rồi ông giả vờ ngất đấy sao? Ông không phải rất có bản lĩnh sao? Thời khắc mấu chốt sao ông lại giả vờ ngất đi thế hả? Cậu giỏi. Cậu giỏi thì cậu lên đi. Triệu gia, hai người phía sau kia làm gì vậy? Đây là sứ giả báo tang trong truyền thuyết. Bất cứ ai thấy chắc chắn bỏ mạng, trừ phi cái gì? Ông mau nói đi. Trừ phi phán quan hạ lệnh.
thì mới có đường sống. Cũng coi như có chút kiến thức đấy. Nhưng quá muộn rồi. Lát nữa cứ chờ bị ngũ mã phanh thây đi. Van xin các người, đừng mà. Hãy cho tôi gặp mặt phán quan đại nhân. Tôi nguyện dâng hết toàn bộ tài sản của Triệu gia. Tôi cũng vậy. Sở ra tôi về sau, đời đời kiếp kiếp đều là trung quyền của Tiêu tiên sinh. Sớm như vậy thì tốt rồi. Đúng, chỉ cần cho tôi sống, tôi nguyện vì Tiêu tiên sinh làm trâu làm ngựa. Nếu các người đều nói vậy thì đi theo trình tự pháp luật đi. Đây là một văn bản hiến tặng toàn bộ tài sản của Sở gia, Triệu gia các người, giúp đỡ bách tính nghèo khó. Được, chỉ cần cho tôi đường sống, sao cũng được. Nghe nói hôm nay là đại hội bầu chọn gia tộc mới. Sao không mời mẹ vậy? Mẹ vừa mới khỏi bệnh, đừng nghĩ nhiều như vậy. Nói thật, có phải là khinh thường bà già này bệnh tật, không mời Tô gia chúng ta hay không? Mẹ, thật ra là có mời. Vậy sao con không thay mẹ đi tham dự? Bọn họ không phải là mời mẹ. Cái gì? Có phải con lại nói dối rồi không? Sao con dám? Con nói đều là sự thật. Vậy con nói xem, bọn họ mời ai? Đương nhiên là người vừa có đức, vừa có tài duy nhất của Tô gia rồi. Là cậu. Bà Tô, đến bây giờ mà bà vẫn còn hồ đồ, không phân biệt được tốt xấu sao? Cậu về để gây sự phải không? Chị, chúng ta không phải về để gây sự. Vậy là về để khoe khoang rồi. Sao nào, bị loại rồi sao? Mấy nhà hào môn lớn chắc chưa từng coi thường cô như vậy đâu nhỉ? Cô lại dám đánh tôi. Đánh cô thì sao? Lại dám bất kính với chủ nhân của Giang Thành. Chủ nhân của Giang Thành cái gì chứ? Cô nói đùa gì vậy? Chẳng lẽ Tô gia chúng ta đã trúng cử gia tộc mới nổi? Tương truyền chỉ có gia chủ gia tộc mới có tư cách được gọi là chủ nhân của Giang Thành. Không sai. Tôi chỉ là nhất thời xúc động thôi. Em gái đừng trách chị. Tô gia chúng ta trúng cử gia tộc, thật là vinh hạnh ba đời. Các người đúng là có phúc. Nhưng Tô gia chỉ có Tô Mạn tiểu thư mới có thể thực thi quyền lợi gia tộc. Các người bớt giở trò mờ ám cho tôi. Mẹ đừng làm hại thân thể. Con bé ngốc này. Con cũng biết mẹ là khẩu xà tâm Phật mà. Chúng ta đều là người một nhà. Sau này con đó không được mặc kệ mẹ đó nha. Cái nhà cũ này, gia sản này, mẹ đều để lại cho con hết đó. Mẹ, sao mẹ lại thấy gió trở chiều vậy? Trước đây mẹ đâu có nói như vậy. Con mới là đại tiểu thư Tô gia. Dựa vào đâu mà cái gì con cũng không có được? Ai bảo cô làm việc quá tuyệt tình làm gì? Mỗi một bước đều là tự cô đi. Chị, em từ nhỏ đã không muốn tranh giành với chị rồi, nhưng chị luôn quá đáng hơn lần trước. Đến nước này cũng không trách được em. Em gái tốt, em đây là muốn ép bỏ mạng chị sao? Mẹ, lần này con và Vân Thiên trở về cũng không phải để chọc tức mẹ, mà là mang cho mẹ chút thuốc bổ. Mẹ uống xong rồi mau chóng hồi phục. Nhưng sau này đừng nhúng tay vào chuyện của tập đoàn nữa. Vợ, chúng ta đi thôi. Em đã là chủ nhân của Giang Thành rồi. Tề lão chính là cánh tay phải đắc lực của em. Sau này ông ấy đều nghe theo em. Ông ấy còn hẹn chúng ta ăn cơm. Đi thôi. Lạ thật, sao không có ai mở cửa vậy? Không phải chúng ta đã hẹn nhau vào giờ này sao? Không đúng, Tề lão là một người không bao giờ đến muộn. Theo lý thuyết, ông ấy đáng lẽ phải về rồi chứ. Hay là chúng ta đợi thêm chút nữa đi, có khi nào công việc kết thúc đại hội bầu cử quá bận rộn không? Các vị đang đợi ai vậy? Chúng tôi đang đợi Tề lão. Tôi cũng đến mời Tề lão đây. Tề lão không ở hội trường xử lý công việc kết thúc sao? Nghe nói Tề lão đã xử lý xong từ lâu rồi, đã về rồi mà. Mặc Vũ, không thể đợi thêm được nữa. Chúng ta chỉ còn cách xông vào thôi. Tề lão, ông đang ở đâu? Tề lão.
Mặc Vũ, The để film tôi. was translated and narrated by Đây là Hắc Long Chùy lần trước, lại tái phát rồi. Sao có thể như vậy được? Lần trước chẳng phải anh đã loại bỏ độc tố cho Tề lão rồi sao? Là tôi đã đánh giá thấp kẻ hạ độc rồi. Độc mà Tề lão trúng phải giống hệt với độc mà sư phụ tôi trúng năm xưa. Lần này tôi tuyệt đối sẽ không đi vào vết xe đổ nữa. Tôi phải cứu Tề lão. Chồng, anh đừng gây thêm phiền phức, cứ để Mặc Vũ làm đi. Anh có y thuật cao siêu đến vậy đâu. Sự việc đến nước này rồi, anh sẽ không giấu giếm nữa. Anh chính là phán quan sinh tử. Cái gì? Anh chính là người luôn giúp em sao? Tề lão, ông tỉnh rồi. Tiêu tiên sinh, tôi biết năm xưa ai đã lấy mạng sư phụ của ngài rồi. Là ai? Tề lão, chuyện này ông có manh mối gì chưa? Vợ, chuyện này có thể xin em tránh mặt trước được không? Chồng, nhưng em là vợ của anh mà. Bất kể kẻ ám hại sư phụ anh là ai, em đều sẽ ủng hộ anh. Thôi được rồi. Tề lão. Là anh, Sở Vạn Niên. Tiêu tiên sinh, tha mạng, Tiêu tiên sinh. Chính là tên khốn cậu dám mưu đồ với vợ tôi, mới dẫn đến tai nạn xe cộ, còn suýt chút nữa hại bỏ mạng cô ấy. Tôi là súc sinh, tôi không phải là người. Tề lão, ông dẫn tôi đến gặp người này là có ý gì? Cậu ta có quan hệ gì đến sự ra đi của sư phụ tôi? Ngài khoan hãy đánh cậu ta, hãy để cậu ta tự nói. Nói, rốt cuộc là chuyện gì? Tiêu tiên sinh, năm xưa Sở gia và Tô gia đã cấu kết với nhau sản xuất thuốc cấm. Sau đó bị sư phụ của anh phát hiện, thiệt hại hàng trăm tỷ. Sau này, Sở lão gia thông đồng với bà lão Tô gia giả The bệnh, film was translated có and Sở Vân Bằng hộ tống, narrated by M Media. giả ý cầu cứu. Cái gì? Mẹ tôi lại chính là kẻ giúp hung thủ hại lấy mạng sư phụ Vân Thiên sao? Tiêu tiên sinh, không thể bóp nữa. Bóp nữa là lấy mạng người đấy. Tiêu tiên sinh, nếu tôi đoán không sai, người vừa hạ độc tôi cũng là người của Sở gia. Bọn chúng đến đây là để tìm Sở Vạn Niên thủ tiêu để bịt miệng. May mà ngài đến kịp thời, cứu tôi và tên khốn nạn này. Tiêu tiên sinh tiên tri như thần, hẳn là cũng đã nghĩ đến bước này rồi chứ. Nếu không cũng sẽ không đủ kiên nhẫn mang thân phận phán quan mà kết tội Tô gia. Tề lão, ông có ý gì? Vợ, xin lỗi em. Tuy rằng em và anh đã định hôn ước, nhưng điều thực sự khiến anh hạ quyết tâm ở rể Tô gia là cái này. Anh sớm đã nghi ngờ Tô gia rồi. Anh cưới em là để điều tra chuyện này. Vợ, em nghe anh giải thích. Mặc Vũ, xem ra người của Sở gia không thể để lại một ai rồi. Tôi muốn khiến bọn họ nhà tan cửa nát. Trước khi trời sáng, tôi muốn khiến tất cả bọn họ quỳ trước mộ sư phụ tôi, tạ tội, tuân lệnh phán quan, nhất định hoàn thành nhiệm vụ. Tiểu thư Mặc Vũ, Sở gia chúng tôi đã quyên góp toàn bộ gia sản theo như giao ước. Cô làm gì vậy? Có những thứ không thể dùng tiền để xóa bỏ được. Tiểu thư Mặc Vũ, xin cô tha cho tôi đi. Tôi vẫn còn một cái quỹ đen nhỏ, tôi đưa hết cho cô, được không? Cô tha cho tôi một mạng đi mà. Thằng nghịch tử, tiền của ba còn quyên góp hết rồi, mà con còn giữ lại quỹ đen. Ba, đến nước này rồi, ba đừng nói nữa. Tiêu Vân Thiên, năm xưa
Năm xưa đều là do ba tôi ép tôi. Tôi căn bản không hề muốn lấy mạng sư phụ cậu. Ác giả ác báo, thiếu nợ trả tiền. Hai người đều đáng bỏ mạng. Muộn rồi, sứ giả báo tang mang sổ sinh tử của tôi đến đây. Sở Vân Bằng, Sở Thiên Minh chế tạo thuốc giả, hại 3.390 bách tính của Long Quốc bỏ mạng, thu gom tiền tài 300 tỷ, mất vô số mạng người. Hôm nay tôi sẽ thay trời hành đạo, muốn hai người trả bằng máu. Sư phụ, Đồ Nhi báo thù cho người rồi. Vân Thiên, anh đừng tìm em nữa. Em cũng không biết phải đối mặt với anh thế nào. Không ngờ mẹ và chị em chính là đồng phạm lấy mạng sư phụ anh. Vợ, em ngốc cái gì vậy? Bọn họ là bọn họ, em là em. Hơn nữa anh cưới em không phải vì báo thù, là vì anh thật sự yêu em. Ngay từ ban đầu đã yêu. Thật sao?